cho anh em một dòng sản phẩm máy cắt bằng của Dectone. Và dòng này là dòng mới của Dectone luôn. Anh em phải tìm hiểu xem thử con này nó như thế nào nha. Thì sẽ được bảo hành cho mình là 6 tháng. Có cho đằng trước sẽ là một cái nắp chụp như thế này rất là chắc chắn luôn. Đá sẽ là đá 355, khá là phù hợp cho những anh bên công trình công xưởng nha. Rồi bây giờ em sẽ tìm hiểu qua thông số của máy. Con này thì nó sẽ là công suất 2850, đá sẽ là đá 355, vòng tua cao nhất của nó sẽ là 3.900 vòng trên phút. Mã sẽ là DKCS 2850. Các bạn đã review xong thì bây giờ mình sẽ test cho anh em xem hiệu quả làm việc của con máy cắt sắt 2850 này như thế nào nha.